nay mình sẽ quay mấy khách thích minh tệ nha các bạn, giá của siêu thị thích minh tệ nha. Đó, cái màu gì các bạn, có nhiều màu luôn. Đi ăn cái màu áo của siêu thị thích minh tệ các bạn. Đây, các lúa vụ này luôn nha. Ở đây thì lúa trễ nha các bạn. Tài xế anh bằng áo cũng giống màu của siêu thị thích minh tệ luôn kìa. Đó, dán tem luôn ha. Dán tem của siêu thị luôn kìa. Xong rồi bắt đầu chạy ra phía bên kia. Chuột từ quá trời chuột luôn. Rồi chạy tiếp ra ngoài. Trúng không con? Chưa cắt ha. Dạ. Đây bắt chuột quá trời luôn nè các bạn. Kiếm mấy giớn à, dí cù. Kiếm mấy giớn dí cù. Thằng em bắt chuột vô nè coi. Hai tay hai con chuột luôn kìa. Gắn nước, gắn gì hả? Nước hả? Chỉ tìm bắt gắn nước. Gắn bự lắm á. Dít hang rồi. Gắn chà bá trời. Con tiêu rồi. Gắn gì con tiêu vậy? Kêu ruộng luôn nha các bạn. Quá trời mấy người bắt chuột rồi. Tại vì mấy khu này ít đất các bạn. Nhiều lắm chuột chứ gắn. Kìa. Lừ người hết trơn. Nè. Đây quay mấy cắt cho các bạn xem luôn. Trời ơi, người cũng khúc vậy đó. Bọc hết trơn rồi. Bọc hết trơn các bạn. Đi kiếm dài dài, cắt rồi kiếm dài dài chuột nó bị dính với sình. Em trai. Mấy con hả? Em kia mới nhiều kìa. Đất này mới giữ nè. Bỏ lúa lên bờ các bạn. Rồi cắt mấy vạch nó bánh chưa. Bán được giá mấy Nguyên? Đèn mốt ngon. Rồi bắt đầu chạy tiếp. Giống 5451 nha các bạn, bán được 7.100 kg. Bông khô hết trơn các bạn, ở đây bông khô.
Ở đây sao chợ Bến Nhất các bạn, sao chợ Bến Nhất. Mấy anh đi kiếm chuột bắt dữ lắm luôn. Đồng này bữa nay nhiều máy lắm các bạn, cắt nơi nơi trong kia nữa kìa, kia mấy máy nữa nè. Coi chuột chạy gượt dưới kìa. Ở đây cũng trúng quá nè các bạn, bơm khô ra cũng đỡ hao ha. Chuột. Ô chạy bắt chuột kìa. Chụp chưa. Sình này ném vô á. Bằng áo cũng giống kiểu của siêu thích tệ nè các bạn. Fan siêu thích tệ.
gì nó quẩn đó. Dũng đó. Cái Dũng đó đó. Dũng ở trên. Dũng đó cái cháu chơi nó quẩn vậy đó. Sáng nó gom lại từ 30 nhỏ. Chín không? Chín này. Chín này. Ôi, dính con cá chê chà bá luôn nè. Đó, cá chê như vậy. Có này chạy ra luôn. Lúc đẳng lấy đẳng luôn. Mấy công cô? 5 công ha. Yeah. Cô đưa trên máy cắt nhiêu bao? Cô đưa cho anh nhiêu bao? Còn mấy cái à? Sắp 2 cái à? Chắc còn 5-6 cái chứ gì. Để mới cắt kìa. Ok. Để cắt đi rồi ém lại chuột, cái lần cuối ém dữ lắm, ém cũng sình đó. Hay rồi, chạy cái dính, để dính. Đến nước cái gì đó. Rồi trong vườn kìa, lừ ngừ hết trơn các bạn, lừ ngừ đi bắt chuột. Thằng kia nó kìa, trời ơi quá trời luôn. Lèn ngừ hết trơn. Trong vườn nó một cái tới đời luôn đó.
chuột á nha. Nội gom vô đó. Ừ. Trời ơi. Trời chạy ra. Phải có đường ra quất cát nữa. Trời ơi kìa. Chả sớm kéo như ra luôn. À, mấy chục con người ta. Rồi đi tao đi. Vườn nó chụp dữ lắm à. Chắc cũng gần rồi ông ơi, 235 nó rồi. Đi không kịp. Cả sớm luôn kìa, kìa chạy kìa mà nãy chạy đi bắt chuột các bạn. Lư hết trơn. Dữ lắm luôn các bạn nè, thấy không? Mấy chục người á. Kìa gom vô miếng đất này mới giữ nè. Trời ơi. Có cái máy cắt người gom kìa. À. Còn có con chuột nào mà chạy thoát mới được mới sợ đó. Kìa. Trời ơi kìa. Cắt này cắt xong chạy vô luôn nè các bạn. Rồi giờ mình xin kết thúc video nha các bạn.